Bạn đã bao giờ đi ngang một cái hồ vào một buổi sáng lạnh cóng và thấy nó bốc khói chưa? Thật là một cảnh tượng kỳ lạ phải không? Không khí lạnh buốt đến nỗi cắn vào má bạn, vậy mà mặt nước hồ dường như đang sôi sùng sục, thả ra những sợi khói mờ ảo, trông giống như hơi nước hay khói vào không khí trong lành. Trông nó cứ như thể chính cái hồ là một cái nồi khổng lồ, ấm áp, đang nhẹ nhàng sôi sùng sục giữa một khung cảnh đóng băng. Xin tượng mê hoặc này có thể khiến bạn tự hỏi, liệu có ngọn lửa nào ẩn dưới sóng nước, hay một bí mật ma thuật nào đó mà nước đang nắm giữ không? Tại sao một khối nước, đáng lẽ phải đóng băng, lại có vẻ như đang sôi sùng sục giữa mùa đông lạnh giá? Chính câu hỏi đó là khởi đầu của một hành trình thú vị vào vật lý đơn giản nhưng tinh tế của thế giới tự nhiên của chúng ta. Xin tượng thường đẹp đến nghẹt thở. Hey, một khoảnh khắc hoàn hảo được lưu giữ trong thời gian. Hãy tưởng tượng một buổi sáng tĩnh lặng, khi mặt trời bắt đầu mọc, những tia nắng đầu tiên vẽ lên bầu trời những sắc hồng nhạt và cam. Những cây xung quanh trơ trụi, cành cây có thể phủ một lớp sương mỏng manh, không khí tĩnh lặng đến mức bạn gần như có thể nghe thấy sự im lặng. Và ở đó, trên toàn bộ mặt hồ, một làn sương mờ ảo, thấp thoáng nhảy múa và xoáy tròn, chỉ cách mặt nước vài cm. Nó chuyển động với một sự sống riêng, dịch chuyển theo tiếng thì thầm nhẹ nhất của làn gió, trông giống hệt như hơi thở của một người khổng lồ đang ngủ. Đây không phải là khói từ lửa, cũng không phải là dấu hiệu của nước sôi, mà là một ảo ảnh đẹp đẽ được tạo ra bởi chính thiên nhiên. Hiện tượng này thường được gọi là khói biển, khói băng giá hay sương mù hơi nước, là một cảnh tượng phổ biến ở nhiều nơi trên thế giới khi mùa đông đến. Bí mật đằng sau cái hồ bốc khói không phải là phép thuật, mà là một nguyên lý vật lý đơn giản và tinh tế. Sự chênh lệch nhiệt độ lớn giữa nước và không khí phía trên nó. Hãy coi các khối nước như hồ và sông là những cục pin nhiệt khổng lồ. Trong suốt những tháng ấm áp hơn, chúng hấp thụ và lưu trữ một lượng nhiệt khổng lồ từ mặt trời. Nước có khả năng giữ nhiệt cao, nghĩa là nó nguội đi chậm hơn rất nhiều so với không khí. Vì vậy, khi mùa thu chuyển sang mùa đông và nhiệt độ không khí giảm mạnh, đôi khi xuống dưới mức đóng băng qua đêm, khối nước lớn trong hồ vẫn tương đối ấm nhờ nhiệt lượng tích trữ từ mùa hè. Điều này tạo tiền đề cho cảnh tượng ngoạn mục. Quá trình bắt đầu bằng sự bay hơi. Mặc dù nước lạnh, nhưng nó vẫn ấm hơn không khí lạnh giá nằm ngay trên mặt nước. Do sự ấm áp này, một phần nước bề mặt luôn bay hơi, biến thành một loại khí vô hình gọi là hơi nước. Điều này tương tự như cách một vũng nước khô đi vào một ngày mát mẻ, chỉ ở quy mô lớn hơn nhiều. Không khí ẩm này chứa đầy hơi nước, ít đặc hơn không khí lạnh, khô phía trên nó, vì vậy nó bắt đầu bốc lên. Nó giống như một luồng hơi ấm nhỏ bé, vô hình bốc lên từ toàn bộ bề mặt hồ, mang theo độ ẩm mà nó đã thu thập được từ nước bên dưới. Sự biến đổi kỳ diệu xảy ra ngay khi không khí ẩm này bốc lên gặp lớp không khí cực lạnh, thường dưới 0 độ C, lơ lửng ngay phía trên bề mặt. Không khí lạnh hoạt động như một máy làm lạnh nhanh. Nó nhanh chóng làm lạnh hơi nước, buộc nó ngưng tụ trở lại thành những giọt nước lỏng li ti hoặc, nếu đủ lạnh, thậm chí là những tinh thể băng cực nhỏ. Cái mà chúng ta thấy là khói hay sương mù hoàn toàn không phải là khí, mà là một đám mây khổng lồ gồm những giọt chất lỏng mới hình thành, lơ lửng. Đó chính là nguyên lý tương tự cho phép bạn nhìn thấy hơi thở của mình vào một ngày lạnh. Hơi thở ẩm của bạn ngưng tụ thành một đám mây có thể nhìn thấy khi nó gặp không khí mùa đông lạnh giá. Hiện tượng này về cơ bản là sự hình thành một đám mây rất cục bộ, thấp ngay trên bề mặt nước. Trong khí tượng học, đó là một loại sương mù được gọi là sương mù hơi nước. Mặc dù trông giống như hơi nước từ ấm đun nước, nhưng nó được hình thành bởi quá trình ngược lại. Hơi nước từ ấm đun nước là nước đã được đun sôi thành hơi và sau đó nguội đi để trở nên có thể nhìn thấy. Tuy nhiên, sương mù hơi nước là nước đã là hơi lạnh và được làm cho có thể nhìn thấy bằng cách được làm lạnh nhanh chóng. Đó là một minh chứng đẹp đẽ về sự ngưng tụ đang diễn ra, một quá trình cơ bản đối với các hệ thống thời tiết của hành tinh chúng ta, từ sương trên cỏ đến những đám mây bão lớn tích tụ trên bầu trời. Cảnh tượng tuyệt đẹp này không chỉ có ở một địa điểm cụ thể nào mà có thể được chứng kiến trên khắp thế giới. Ở bất cứ nơi nào có điều kiện phù hợp là không khí lạnh trên mặt nước tương đối ấm. Ví dụ, ở Việt Nam, cư dân Hà Nội đôi khi được chiêm ngưỡng cảnh tượng này trên Hồ Tây nổi tiếng vào những ngày đông lạnh nhất.
Khi một đợt không khí lạnh mạnh từ phía Bắc tràn xuống, làm nhiệt độ không khí giảm đáng kể, mặt nước Hồ Tây rộng lớn manh chậm nguội, có thể tạo ra một khung cảnh sương mù tuyệt đẹp. Tương tự, ở các vùng núi Sapa hay thành phố Đà Lạt ôn hòa, nổi tiếng với Hồ Xuân Hương, những khối nước bốc khói này càng làm tăng thêm vẻ lãng mạn và huyền bí cho phong cảnh vốn đã đẹp như tranh vẽ. Vượt ra ngoài Việt Nam, hiện tượng này trở nên phổ biến và ấn tượng hơn ở các vĩ độ cao hơn. Ngũ Đại Hồ của Bắc Mỹ nổi tiếng với những màn trình diễn khói biển ngoạn mục. Vào cuối mùa thu và đầu mùa đông, khi các khối khí Bắc cực tràn xuống từ Canada, mặt nước rộng lớn, sâu của hồ Superior hay hồ Michigan vẫn giữ được hơi ấm mùa hè, có thể tạo ra những đám mây sương mù, hơi nước cao ngút trời cuồn cuộn trên bề mặt như một đội tàu ma quái. Ở những vùng này, hiệu ứng có thể mãnh liệt đến mức ảnh hưởng đáng kể đến thời tiết địa phương, góp phần gây ra tuyết rơi dày do hiệu ứng hồ ở các bờ phía dưới gió. Một hệ quả trực tiếp của lượng hơi ẩm khổng lồ được bơm vào khí quyển từ hồ bốc khói. Ở các nước Bắc Âu như Phần Lan, Thụy Điển và Na Uy, hồ và vịnh hẹp bốc khói là một phần thiết yếu của trải nghiệm mùa đông. Ở đây, sự tương phản giữa nhiệt độ nước được giữ ở mức trên đóng băng nhờ thể tích và chuyển động của nó, và không khí Bắc cực lạnh buốt, có thể cực đoan. Điều này dẫn đến một lớp sương mù dày đặc và dai dẳng có thể bao phủ cảnh quan trong nhiều ngày, tạo ra một bầu không khí u ám và huyền ảo được ca ngợi trong văn hóa dân gian và nhiếp ảnh Scandinavia. Đó là một cảnh tượng phổ biến đối với những người thích xông hơi truyền thống, sau đó chạy ra và nhảy vào một cái hố khoét trên băng của một cái hồ đóng băng. Cơ thể họ bốc hơi trong không khí lạnh, mô phỏng hoàn hảo chính hiện tượng đang xảy ra ở quy mô lớn hơn xung quanh họ. Có lẽ, những ví dụ cực đoan nhất của hiện tượng này xảy ra ở các vùng cực trên Bắc băng dương và Nam đại dương. Khi các vết nứt hay các khe hở xuất hiện trong băng biển, chúng làm lộ ra mặt nước biển tương đối ấm, chỉ dưới 0 độ C, với không khí có thể âm 30 độ hoặc thậm chí lạnh hơn. Sự chênh lệch nhiệt độ kết quả lớn đến mức những đám mây khói biển dày đặc, cuồn cuộn bốc lên từ những vết nứt này, trông giống như một loạt các vết nứt núi lửa phun trào hơi nước. Quá trình này không chỉ đẹp mắt, nó đóng một vai trò quan trọng trong khí hậu cực bằng cách truyền một lượng lớn nhiệt và độ ẩm từ đại dương vào khí quyển, ảnh hưởng đến các kiểu thời tiết vượt xa khu vực lân cận. Mặc dù khoa học đã đưa ra lời giải thích rõ ràng, nhưng vẻ ngoài huyền bí của nước bốc khói tự nhiên đã tạo nên những câu chuyện dân gian và truyền thuyết trong các nền văn hóa trên khắp thế giới. Trong nhiều truyền thống cổ xưa, những hiện tượng như vậy được coi là hơi thở của những sinh vật thần thoại sống dưới sóng nước. Một số câu chuyện của người Mỹ bản địa kể về hơi nước là hơi thở của các linh hồn dưới nước hoặc con báo nước hùng mạnh, Manetho. Trong những câu chuyện khác, đó là khói từ những ngọn lửa trại của một bộ lạc dưới nước, một dấu hiệu của sự sống trong một thế giới ẩn giấu khỏi chúng ta. Những truyền thuyết này là một cách để con người hiểu về một thế giới vừa đẹp đẽ, vừa bí ẩn, gán cho chính cảnh quang một linh hồn sống động, biết thở. Một số yếu tố then chốt phải kết hợp hoàn hảo để phép màu thị giác này xảy ra, và cường độ của hiệu ứng có thể thay đổi rất nhiều. Yếu tố quan trọng nhất, như chúng ta đã thảo luận, là độ dốc nhiệt độ. Sự chênh lệch càng lớn giữa nhiệt độ nước và nhiệt độ không khí, thì hiện tượng bốc khói sẽ càng ấn tượng. Sự chênh lệch ít nhất 10 độ C hoặc 18 độ Fahrenheit thường cần thiết để hiệu ứng trở nên đáng chú ý. Hơn nữa, gió lặng hoặc rất nhẹ là yếu tố cần thiết. Nếu gió quá mạnh, nó sẽ nhanh chóng trộn lẫn không khí ấm, bốc lên với không khí lạnh xung quanh, làm tan các giọt nước trước khi chúng có thể tạo thành sương mù, có thể nhìn thấy. Một buổi sáng nhẹ nhàng, tĩnh lặng, cho phép sương mù hình thành và tồn tại, tạo ra lớp chăn mang tính biểu tượng đó trên mặt nước. Độ ẩm của không khí lạnh cũng đóng một vai trò. Mặc dù có vẻ phản trực giác, nhưng không khí lạnh khô thực sự làm tăng hiệu ứng. Không khí khô có thể hấp thụ nhiều độ ẩm hơn, điều đó có nghĩa là khi không khí ẩm bốc lên từ hồ, quá trình ngưng tụ xảy ra nhanh hơn và rõ ràng hơn khi không khí khô nhanh chóng bão hòa. Nếu không khí lạnh phía trên đã rất ẩm hoặc có sương mù, hiệu ứng của sương mù hơi nước sẽ ít rõ ràng hơn, hòa lẫn với các điều kiện khí quyển chung. Chính sự tương phản rõ rệt giữa không khí ẩm từ nước và không khí khô phía trên tạo ra những luồng khói rõ nét và giống khói nhất. Cuối cùng, đặc điểm của khối nước cũng rất quan trọng.
Các hồ sâu hơn, lưu trữ nhiều nhiệt hơn, sẽ tiếp tục bốc khói lâu hơn vào mùa đông so với các ao nông, nguội đi nhanh hơn nhiều. Thời điểm cũng rất quan trọng. Hiện tượng này phổ biến nhất vào mùa thu và đầu mùa đông, khi nhiệt độ không khí đã bắt đầu giảm mạnh, nhưng nước vẫn chưa có cơ hội mất đi hơi ấm mùa hè tích trữ. Một khi hồ đóng băng hoàn toàn, hiệu ứng sẽ dừng lại, vì lớp băng hoạt động như một cái nắp, ngăn nhiệt và độ ẩm của nước thoát ra không khí lạnh phía trên. Tóm lại, cảnh tượng mê hoặc của một cái hồ bốc khói vào một ngày đông lạnh giá không phải là dấu hiệu của lửa dưới nước hay những con thú thần thoại, mà là một bài học đẹp đẽ và dễ thấy về nhiệt động lực học. Đó là kết quả đơn giản, tinh tế của không khí ẩm bốc lên từ một khối nước và ngưng tụ khi nó gặp không khí lạnh hơn nhiều ở phía trên. Quá trình bay hơi và ngưng tụ nhanh chóng này tạo ra một đám mây hữu hình gồm những giọt nước nhỏ li ti mà chúng ta cảm nhận được là khói hoặc hơi nước. Đó là một minh chứng hoàn hảo, thực tế về các nguyên tắc khoa học cơ bản chi phối thời tiết, khí hậu và chính không khí chúng ta hít thở. Tất cả đều diễn ra trong một màn trình diễn thị giác đầy mê hoặc. Hiện tượng này minh họa một cách đẹp đẽ sự liên kết của thế giới tự nhiên. Nó nhắc nhở chúng ta rằng các yếu tố dường như tĩnh lặng trong môi trường của chúng ta, như một cái hồ đang trong trạng thái trao đổi động liên tục với khí quyển. Nhiệt và độ ẩm liên tục chảy, điều khiển các hệ thống thời tiết lớn và nhỏ. Các nguyên tắc tương tự tạo ra sương mù trên một cái ao địa phương được mở rộng để tạo thành những đám mây khổng lồ trên đại dương, ảnh hưởng đến các kiểu khí hậu toàn cầu. Nhìn thấy khói trên mặt nước giống như được nhìn vào phòng máy của hành tinh chúng ta, chứng kiến một trong những bánh răng nhỏ, quan trọng trong cỗ máy vĩ đại của hệ thống khí hậu trái đất. Bằng cách hiểu khoa học đằng sau cái hồ bốc khói, chúng ta không làm giảm đi sự kỳ diệu của nó. Chúng ta tăng cường sự trân trọng của mình đối với nó. Biết cách nó hoạt động cho phép chúng ta không chỉ nhìn thấy một bức tranh đẹp, mà còn là một điệu nhảy phức tạp của năng lượng và vật chất. Nó khuyến khích một cảm giác tò mò và ngạc nhiên sâu sắc hơn về vô số hiện tượng tự nhiên khác đang diễn ra xung quanh chúng ta mọi lúc. Đó là một lời nhắc nhở rằng thế giới tràn ngập những bài thơ khoa học, nơi các định luật vật lý biểu hiện thành những khoảnh khắc đẹp đến nghẹt thở. Kiến thức này biến một quan sát đơn giản thành một trải nghiệm phong phú hơn, ý nghĩa hơn, kết nối chúng ta sâu sắc hơn với môi trường. Cuối cùng, cái hồ bốc khói là một món quà từ thiên nhiên, một khoảnh khắc đẹp thoáng qua dành cho người dậy sớm và người quan sát kiên nhẫn. Đó là một cảnh tượng yên tĩnh làm nổi bật vẻ đẹp thanh bình của mùa đông, chứng tỏ rằng ngay cả trong những thời điểm lạnh giá nhất, khắc nghiệt nhất, vẫn có thể tìm thấy vẻ đẹp và sự sống động sâu sắc. Nó dạy chúng ta nhìn kỹ hơn, đặt câu hỏi và trân trọng rằng đằng sau mỗi bí ẩn tự nhiên là một lời giải thích hợp lý, và thường là đơn giản, mà theo cách riêng của nó, cũng kỳ diệu như bất kỳ truyền thuyết cổ xưa nào. Lần tới khi bạn nhìn thấy một cái hồ thở sương vào không khí mùa đông, bạn có thể mỉm cười, biết rằng bạn đang chứng kiến vật lý đáng yêu của một thế giới đang thức dậy.